Khi màn đêm buông xuống, khi con người chìm vào giấc ngủ, thiên nhiên ở nông thôn lại bắt đầu một bản hòa ca của riêng mình. Tiếng dế kêu, tiếng ếch nhái và tiếng gió hòa quyện tạo nên một bức tranh âm thanh độc đáo của đồng quê Việt Nam. Trong bóng tối, những chú dế cần mẫn cất tiếng gọi bạn. Đâu đó ánh sáng những chú đom đóm bay lượn như những ngọn đèn lập lè trang trí trong màn đêm. Từng nhịp cánh của chúng là nhịp đập của sự sống, nhắc nhở ta rằng thiên nhiên luôn tồn tại dù cho những con ếch đang ngồi bên bờ ao, đôi mắt long lanh phản chiếu ánh trăng. Chúng không ngờ phóng lên bắt được một con mồi nhỏ bé. Bên cạnh đó là những chú ếch đang cất tiếng gọi bạn tình, tìm bạn tình để giao phối, sinh ra những đàn con bé nhỏ, tạo cho thiên nhiên thêm kỳ thú. Mỗi sinh vật bé nhỏ đều có vai trò của mình trong hệ sinh thái. Từ chú ếch bắt côn trùng đến đàn kiến cần mẫn tha mồi, tất cả đều hòa quyện vào một vòng tròn sự sống bất tận. Đêm ở nông thôn không chỉ là khoảng thời gian nghỉ ngơi mà còn là thời khắc thiên nhiên khẽ cất lời. Trong sự tĩnh lặng ấy, ta cảm nhận được hơi thở của đất trời, sự sống của muôn loài và một vẻ đẹp giản dị nhưng đầy sâu lắng của làng quê Việt Nam.